phải đổi đời, không bao giờ buồn vì những chuyện tình da dở nữa. Mời quý vị đến với nhạc phẩm của nhạc sĩ Kenny Minh Sơn được mang tên Tình Yêu Đó, và coi các chị sẽ thay đổi như thế nào. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cho em, cho em.